banh màn chập 10 stop tức là khoảng 1.000 lần thì tuyệt đối không thay đổi EV. Quá tối ví dụ như ngoài biển đi, cái hậu kỳ tất cả trên phay ro luôn, đốt hết 600 shot trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Mình xem đây như một món quà dành tặng cho các anh em đam mê nhiếp ảnh, đặc biệt là những người yêu thích timelapse, để mọi người thấy timelapse nó kỳ diệu như thế nào. Toàn bộ kinh nghiệm của mình trong suốt 11 năm sẽ được gói gọn trong một clip chỉ dài 30 phút thôi. Ok. Xin chào. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách chụp và xử lý hậu kỳ timelapse bình minh và hoàng hôn, tức là chụp từ ngày sang đêm. Độ chênh sáng nó khoảng 10 stop, tức là khoảng 1.000 lần. Từ lúc mặt trời còn ở trên cao tới lúc giờ vàng, giờ xanh, và tới khi mặt trời tắt hẳn và trời tối thì khi chụp timelapse bình thường ban ngày hoặc ban đêm thì ánh sáng cố định rồi. Thì lúc xử lý hậu kỳ thì mình cũng không cần phải chỉnh sửa gì nhiều. Nhưng đối với timelapse bình minh và hoàng hôn chụp từ ngày sang đêm và từ đêm sang ngày thì ánh sáng sẽ thay đổi liên tục. Mình sẽ cần thêm một công đoạn gọi là ramping để chỉnh và uốn nắn làm sao cho độ chuyển giữa các frame nó được mượt mà, thì khi xem clip thành phẩm nó sẽ đẹp và nó sẽ đã mắt hơn. Ok, let's go. Về phần thông số chụp thì mình sẽ để chế độ AV, Aperture Priority, tức là ưu tiên khẩu độ, thì máy sẽ tự tính toán ra tốc độ chụp phù hợp. Lý do tại sao mình dùng khẩu 8 và ISO 200 mà không phải là ISO 100 hay ISO 50 là vì về nguyên tắc mình không thể nào để thời gian phơi sáng vượt quá thời gian interval được. Thời gian interval tức là khoảng thời gian giữa các frame mà máy sẽ chụp thì hiện tại với khẩu 8 và ISO 200 lúc hoàng hôn thì khi trời tối thì tốc độ nó sẽ vào khoảng tầm 10 tới 12 giây, tức là ở ngưỡng an toàn và vì không vượt quá thời gian interval. Chúng ta sẽ để chế độ lên nét là manual nha, manual focus. Không nên thay đổi focus khi đang chụp timelapse, trừ khi các bạn muốn có hiệu ứng đặc biệt gì khác. Các bạn lưu ý khi chụp timelapse bình minh và hoàng hôn thì mình sẽ chụp tất cả bằng phay ro nha. Phay ro là file chứa nhiều thông tin nhất mà máy có thể lưu lại được. Nhất là những cảnh chuyển trời và những cảnh ngược nắng thì độ chi tiết và dynamic range của phay ro thì mới đảm bảo. Thì chúng ta sẽ hậu kỳ tất cả trên phay ro luôn. Ok. Mình sẽ để interval là 15 giây. Số lượng shot là 600. Thường thì cũng ít khi nào cần dùng tới 600 shot lắm, nhưng mà cứ để 600 đi. Khi nào muốn ngưng thì mình có thể tắt được mà. Ok, bắt đầu chụp. 600 phay ro tương đương với 15 cho tới 20 GB thẻ nhớ. Cho nên anh em nhớ chuẩn bị kỹ thẻ nhớ trước khi chụp timelapse nha. Chứ nếu mà đang chụp timelapse mà bị hết thẻ thì chắc là tức lắm. Còn khi chụp bình minh thì nó sẽ ngược lại, tại vì từ đêm sang ngày thì căn bản là thông số khẩu 8 và ISO 200 vẫn ok. Tuy nhiên ở một số nơi quá tối, ví dụ như ngoài biển đi, thì nhiều khi mình phải mở khẩu ra 5.6 và thậm chí phải tăng ISO đến tận 800 cơ thì mới đủ sáng. Thì các bạn cứ tùy vào điều kiện cụ thể và để thông số cho phù hợp. Căn bản là các bạn cứ để chế độ AV, ưu tiên khẩu độ, rồi cố định khẩu độ và ISO. Còn tốc độ thì máy sẽ tự tính toán. Mình sẽ chụp tất cả bằng phay ro, quay ba lăng là auto, tại vì mình sẽ xử lý hậu kỳ tất cả trên phay ro mà. Ok, mình nói thêm một chút về chụp timelapse lúc bình minh. Ở chỗ nào mà quá tối mà các bạn phải để khẩu 5.6 và ISO 800 thì khi mà trời sáng hơn thì các bạn có thể về lại khẩu 8 để đạt được độ sâu trường ảnh tốt hơn. Và thậm chí cũng có thể giảm ISO xuống về mức 200. Nhưng mà nhớ là giảm nhẹ nhẹ và từ từ thôi nha, để cho máy không bị rung. Hạn chế tối đa bị rung máy khi chụp timelapse nha. Tối kỵ. Các bạn lưu ý khi chụp ngược nắng mà mình không có filter thì theo kinh nghiệm của mình thì mình sẽ giảm từ 1 cho đến 1,3 EV để đảm bảo vùng sáng không bị mất chi tiết. Thì khi xử lý hậu kỳ thì mình sẽ đỡ vất vả hơn. Các bạn nhớ là tuyệt đối không thay đổi EV trong quá trình đang chụp nha. Mình có thể giảm EV trước khi chụp, nhưng mà khi đang chụp thì tuyệt đối không thay đổi EV. Theo kinh nghiệm của mình thì để có một shot timelapse bình minh hoàng hôn hoàn chỉnh thì các bạn nên chịu khó đi chụp sớm một chút. Nên có mặt trước 5 giờ, và khi 5 giờ bấm máy thì mình sẽ có thể ghi lại được toàn bộ quá trình của hoàng hôn, từ khi mặt trời còn ở trên cao cho tới khi mặt trời xuống dần, và tới giờ vàng, giờ xanh, tới khi mặt trời tắt hẳn là trời tối thì shot timelapse nó sẽ trọn vẹn hơn. Thì trong khi chụp timelapse thì mình có thể ngồi đọc sách, đọc báo hoặc uống cà phê để chờ đợi.
Thực sự thì mình cũng biết hiện tại có nhiều camera có khả năng chụp và xuất timelapse ngay trong máy luôn. Nhưng mà mình tin thì file RAW vẫn là file có chất lượng cao nhất, từ độ chi tiết cho đến dynamic range thì vẫn là tối ưu, và chất lượng hậu kỳ từ file RAW mới thực sự là mỹ mãn. Đấy cũng chính là lý do mà suốt 8 năm qua từ khi làm chủ được kỹ thuật này mình cũng chỉ chụp toàn bằng file RAW thôi. Mình tin là những anh em làm phim chuyên nghiệp hoặc những anh em đòi hỏi chất lượng cao nhất thì vẫn thích chụp bằng file RAW. Chụp timelapse có hại máy ảnh không? Có, banh màn chập. Thực tế thì cách đây khoảng 7 năm, mình đã phải thay màn chập cho chiếc Nikon D7000 tại 92.000 shot, hết hơn 100 đô. Tuy nhiên thì giá trị của timelapse mang lại cho mình đã vượt xa giá trị của màn chập rồi. Cho nên mình cứ chụp thôi. Máy ảnh nào chụp timelapse đẹp? Thực sự thì hiện tại từ điện thoại cho đến mirrorless hay đến DSLR đều có khả năng chụp timelapse. Căn bản là các bạn muốn chất lượng ở mức độ nào. Mình thì là người theo chủ nghĩa hoàn hảo, cho nên mình vẫn thích chụp timelapse bằng DSLR và file RAW. Hiện tại mình đang dùng body full frame Nikon D610 và lens 14-24, và đặc biệt mình rất thích chiếc lens Kaza 2.8-21, thì đây là bộ gear chủ lực để mình chụp timelapse. Các bạn có thể dùng bất cứ thiết bị nào để chụp timelapse. Nếu trên máy không có sẵn tính năng timelapse thì có thể mua remote gắn ngoài, rất đơn giản. Thẻ nhớ bao nhiêu thì đủ? 600 file RAW tương đương với 15 cho tới 20 GB thẻ nhớ. Cho nên anh em nhớ chuẩn bị kỹ thẻ nhớ trước khi chụp timelapse nha. Thường thì mình vẫn dùng thẻ nhớ 32 hoặc 64 GB. Các bạn nhớ dự phòng thẻ nhớ đầy đủ nha. Chứ đang chụp timelapse mà bị hết thẻ thì chắc là tức lắm. Pin bao nhiêu thì đủ? Với pin của DSLR thì mình có thể chụp 600 file RAW mà không sợ hết pin. Còn với pin của mirrorless thì mình đã từng thử Sony A6300 có thể chụp được 400 file RAW. Tuy nhiên các bạn có thể dùng kết hợp với sạc dự phòng nếu muốn chụp lâu hơn. Máy để xử lý hậu kỳ? Hiện tại mình đang dùng MacBook Pro với cấu hình là Core i7, và mình nghĩ đây là cấu hình lý tưởng để dựng timelapse bình minh vào hoàng hôn. 600 file RAW nghe có vẻ nhiều nhưng khi xử lý hậu kỳ thì máy sẽ load từng file một, chứ không phải là load 600 file cùng một lúc nha. Hai cái này khác nhau rất nhiều, các bạn cứ yên tâm. Thời gian bao lâu ra thành phẩm? Thông thường thì mình chụp một shot timelapse bình minh hoàng hôn trong vòng 2 tiếng, cộng thêm 2 tiếng để xử lý hậu kỳ từ chỉnh ramping cho tới render, thì tổng cộng mình sẽ mất 4 giờ làm việc để cho ra một shot timelapse bình minh hoàng hôn hoàn chỉnh. Flycam có thay thế được máy ảnh? Anh Hoàng Thế Nhiệm, một người mình rất kính trọng trong giới nhiếp ảnh, đã nói rằng hai thiết bị khác nhau về môi trường làm việc, dĩ nhiên góc độ sáng tạo cũng khác nhau. Thực sự thì rất khó để nói máy ảnh hay flycam chụp sẽ đẹp hơn, mỗi cái đều có lợi thế riêng. Thực tế thì trong clip timelapse mới nhất mình làm về Sài Gòn cũng có một vài shot flycam để truyền cảnh cho nó sinh động hơn. Tuy nhiên thì mình vẫn thích chất lượng của file RAW chụp bằng máy DSLR hơn. Với mirrorless cũng tương tự. Mình có flycam, mình có mirrorless, mình có DSLR và cả GoPro nữa, và mình vẫn ưu tiên chụp timelapse bằng DSLR. Khó khăn nhất khi chụp timelapse? Mình chụp timelapse đã được 11 năm rồi, và mình mất 3 năm đầu tiên để làm chủ được kỹ thuật này. Tuy nhiên cái khó khăn lớn nhất nó lại đến từ 8 năm tiếp theo cơ. Cái khó khăn lớn nhất đối với mình khi chụp timelapse nó là chính là cái sự cầu toàn của bản thân mình. Workshop là món quà cho mọi người. Chụp timelapse đối với mình là cả một hành trình dài, từ va vấp cho đến tích lũy kinh nghiệm. Tại vì thời điểm mình bắt đầu chụp timelapse cách đây 11 năm thì trước đó ở Việt Nam rất hiếm người chụp, hoặc nếu có thì cũng chỉ là dạng chơi chơi thôi, chứ ở mức độ mà đào sâu nghiên cứu thì cũng chưa có ai cả. Cho nên mình cũng phải tự tìm tòi và mất rất nhiều thời gian. Tuy nhiên mình sẽ cố gắng gói gọn toàn bộ kinh nghiệm của mình trong suốt 11 năm qua vào một clip chỉ dài 30 phút thôi. Thực sự thì trước giờ mình làm phim cho khách hàng và đối tác rất nhiều rồi. Nhưng mà khi tự làm phim cho chính mình thì sẽ mất rất nhiều thời gian. Cứ quay đi quay lại về xem lại không thích thì lại quay lại từ đầu. Nó không có deadline gì cả. Lần đầu tiên mình làm workshop chuyên sâu về kỹ thuật, cho nên mình phải chọn lọc và trau chuốt để mọi thứ khi lên phim nó thật là đơn giản và dễ hiểu, để ai cũng có thể làm được.
Mình xem đây như một món quà dành tặng cho các anh em đam mê nhiếp ảnh, đặc biệt là những người yêu thích timelapse, để mọi người thấy timelapse nó kỳ diệu như thế nào. Toàn bộ kinh nghiệm của mình trong suốt 11 năm sẽ được gói gọn trong một clip chỉ dài 30 phút thôi. Ok. Ok, chúng ta sẽ đến với phần hậu kỳ. Chúng ta mở phần mềm LR Timelapse. Các bạn cần cài thêm Adobe Lightroom và Adobe DNG Converter để dùng chung với phần mềm LR Timelapse này. Phần mềm LR Timelapse là do Gunther Wegner, một nhiếp ảnh gia người Đức phát triển, và mình đã mua license Pro, tức là có thể dùng với mục đích thương mại, có thể bán timelapse và không bị giới hạn tính năng. Chúng ta sẽ di chuyển nhanh đến folder chứa timelapse đã chụp. Ok, đây là cảnh bình minh mình chụp nhìn từ lầu Ngũ Phụng xuống quảng trường Ngọ Môn ở Huế. Đây là cái đồ thị đấy, các bạn thấy cái sự thay đổi ánh sáng từ đêm sang ngày ấy. Nó đang load cái đồ thị lên. Các bạn chờ một chút. Đây là cái khung preview nha, để mình xem cái hình ảnh đã chụp của tất cả các frame luôn. Mình chụp bình minh từ 4 giờ 41 sáng cho đến 6 giờ 36 sáng, tức là khoảng đốt hết gần 600 file RAW trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Chúng ta sẽ play thử nha. Đó, các bạn thấy nó có hai vấn đề. Thứ nhất là màn hình đang bị chớp này, nhấp nháy. Và những file RAW thì do chưa được xử lý mà, cho nên dynamic range và chi tiết nó chưa được tốt lắm. Thì đấy là hai vấn đề mình cần phải xử lý ở lúc hậu kỳ này. Cái shot này có một đặc biệt là mình sẽ thấy cả mặt trăng cả mặt trời trong cùng một hướng luôn. Mặt trăng lên thì mặt trời cũng lên luôn. Cũng khá là hiếm gặp. Các bạn thấy những đường nhấp nhô này không? Nó nhấp nhô, nhấp nháy đó. Đó là cái sự chuyển giữa các frame nó không được mượt mà, nó đang bị nhấp nháy. Thì đấy là vấn đề mình cần phải giải quyết. Các bạn để ý hồi đó mình chụp là interval là 12 giây. Thì có những shot thời gian phơi sáng đến tận 10 giây cơ. Thì đây là ngưỡng cực kỳ nguy hiểm, tại vì nó quá sát nhau. Cái thời gian phơi sáng nó có thể vượt quá thời gian interval bất cứ lúc nào. Bởi vậy mình mới khuyên các bạn nên chụp với interval là 15 giây. Nó sẽ an toàn hơn, để máy có thời gian nghỉ ngơi và lưu file. Nó sẽ an toàn hơn rất nhiều. Ok, mình sẽ bắt đầu ngay vào cái tab là Visual Workflow nha. Cái basic thì nó quá cơ bản, nó thiếu tính năng lắm. Còn cái long term là dành cho những anh em chụp timelapse công trường trong vòng vài tháng hoặc vài năm thì mới cần dùng tới. Ở đây mình sẽ tập trung tất cả vào Visual Workflow. Đầu tiên mình sẽ tạo keyframe. Mặc định là mình sẽ để là 2 keyframe, thì nó sẽ tự động tạo đầu và cuối. Và mình sẽ chèn thêm những keyframe vào những cột mốc quan trọng, những thời điểm quan trọng vào lúc chuyển sáng á. Ok, mình hãy nhìn lại một lần toàn bộ chuỗi timelapse đã chụp. Mình thì hay có thói quen ao cảnh bằng cách xoay bokeh ở khúc cuối. Cho nên bây giờ mình sẽ tìm đúng frame mà trước khi xoay bokeh, trước khi ao cảnh á. Đây nó sẽ nằm ở tầm này. Đây. Và mình sẽ tạo một keyframe ở đây. Rồi tiếp theo, mình sẽ tạo một keyframe ở lúc giờ xanh. Đây là một cột mốc. Tạo một keyframe. Rồi. Ok. Rồi tới cái cột mốc tiếp theo, tới một cái đỉnh tiếp theo, nó là một cái cột mốc tiếp theo. Mình sẽ tạo thêm một keyframe ở đây. Đó. Tại vị trí này. Và tại một cái đỉnh tiếp theo nữa, kế bên. Mình tạo ở vị trí này. Đó nghĩa là ở những vị trí mà trước khi có một cái bước chuyển nào đáng kể đó, thì mình cần phải có một keyframe. Chỉ đơn giản như vậy thôi. Đây, một keyframe. Tiếp tục đồ thị đi xuống tới đáy này, chạm xuống tới đáy luôn. Hôm nay là lúc ngược nắng nhất này, cho nên thường máy sẽ đo sáng làm sao cho nó không có bị cháy đó. Cho nên cảnh nhìn hơi tối một chút, thì mình sẽ tạo một keyframe ở đây. Có hai điểm sáng và điểm tối á. Thì kinh nghiệm mình sẽ chọn keyframe ở điểm sáng. Điểm nào sáng hơn thì mình sẽ nhấn keyframe. Ok. Tiếp tục. Mình nghĩ đoạn này và tới đoạn cuối á, thì ít nhất phải có một keyframe ở dưới hai đoạn này. Mình sẽ tạo một keyframe ở đây. Ưu tiên điểm sáng. Ok, điểm sáng. Nhấn keyframe. Rồi nên có thêm một keyframe nữa đi. Trước khi kết thúc có một keyframe nữa. Thì mình cứ càng rải nhiều keyframe ra thì cái độ chuyển sẽ càng mượt mà hơn, nhìn nó sẽ càng mịn hơn, nhìn nó sẽ đã mắt hơn.
Mình sẽ tạo thêm một keyframe cuối cùng, đây là điểm sáng này. Ok, nhấn tạo keyframe. Vậy là mình đã có tổng cộng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 keyframe chính và một keyframe để ao cảnh. Ok, vậy là mình đã tạo được 10 keyframe rồi. Tiếp theo mình sẽ nhấn Save để Elba Timelapse sẽ lưu 10 keyframe này lại. Ok, rồi mình sẽ drag to Lightroom và chuyển sang chỉnh file RAW trên Lightroom. Ok, chuyển sang Lightroom. Ok, vậy là chúng ta đã import xong 572 file RAW từ Elba Timelapse qua Lightroom. Các bạn để ý góc dưới bên phải phía dưới hiện tại đang sort theo full sequence, tức là toàn bộ chuỗi timelapse này. Chúng ta sẽ chuyển sang sort theo keyframe, tức là chỉ hiển thị 10 keyframe mà đã tạo bên Elba Timelapse thì chúng ta sẽ chỉ hiệu chỉnh trên 10 keyframe này thôi, chứ không phải là chỉnh tất cả file RAW của chuỗi timelapse nha, chỉ chỉnh trên 10 keyframe này thôi. Ok, chúng ta sẽ đi qua tab Develop để bắt đầu chỉnh sửa. Đây là 10 keyframe chúng ta đã tạo được bên Elba Timelapse. Đây là những cái cột mốc quan trọng, những thời điểm chính để mình hiệu chỉnh. Cũng giống như bất kỳ ảnh phong cảnh nào thôi, thì mình sẽ để những thông số rất là cơ bản, chỉnh nắn thẳng lại. Hiện tại thì cột cờ đang bị méo, mình sẽ nắn thẳng lại cho khung hình nó trực diện hơn, nhìn cho nó cân đối hơn. Ok, tiếp theo mình đi lên. Ok, tiếp theo mình sẽ dùng những thông số có thể nói là tiêu chuẩn đối với chụp phong cảnh. Highlight mình sẽ kéo về âm 100, shadow mình sẽ tăng lên hết cỡ. Còn white mình sẽ giữ option hoặc là alternate trên Windows và kéo lên. Tới khi nào mà thấy chạm sáng bị cháy thì mình dừng lại. Ở mức 50 là ok. Còn black thì ngược lại. Black có vẻ để zero thì ok hơn. Ok. Chúng ta sẽ nhấn vào trên đầu của keyframe và nhấn các frame còn lại để sync tất cả những cái thông số này cho tất cả các keyframe còn lại. Ok. Để chúng ta sẽ bắt đầu chỉnh cho từng keyframe một. Tiếp theo là keyframe số 2. Lúc thời điểm giờ xanh, trời sáng hơn. Coi white vẫn ok. Ở mức này là ok. Còn black cũng tương tự. Chúng tầm ở mức 0 là được rồi, đừng có để bị tối mất chi tiết quá. Rồi tiếp theo mình sẽ có xu hướng là cho ảnh nhìn ấm hơn, cho nên mình sẽ tăng white balance lên một chút, tăng nhiệt độ màu lên một chút, thành 4500. Ok, cũng tương đối rồi. Tiếp theo tới keyframe số 3. Mình cũng cho ấm lên một chút, tầm white balance tầm 7000K là ok. Đây không phải là thông số cố định nha, tùy vào khẩu vị, tùy vào mắt nhìn của mỗi người, các bạn sẽ có thể chỉnh thông số cho phù hợp với ý của mình. Mình chỉ tóm lược sơ sơ cái quy trình để làm để các bạn nắm thôi. Mình có thể tiếp theo dùng tới filter. Các bạn nhớ là dùng filter có sẵn ở trên đây nha, chứ đừng có tạo ra filter mới. Tại vì filter có sẵn này thì Elba Timelapse sẽ mới hỗ trợ. Chúng ta sẽ chỉnh cho mặt trời nó lúc này là gần lên này, mặt trời tối bớt đi, có vẻ hơi bị cháy rồi. Ok, trước khi chỉnh filter thì mình sẽ sync cho tất cả những keyframe còn lại. Check none, chỉ chọn radio filter thôi. Nhấn sync thì keyframe nào cũng sẽ có filter. Thực sự thì không phải là keyframe nào mình cũng cần phải apply filter đâu, nhưng mà thôi cứ sync để cho nó có cùng một vị trí đi, filter đi. Tiếp theo mình sẽ giảm cái filter này xuống âm 0,5 stop cho nó đỡ bị cháy. Rồi keyframe tiếp theo có vẻ hơi bị cháy thì mình sẽ giảm mạnh tay hơn, khoảng tầm trừ 0,75 là ok cho đỡ bị cháy. Done. Rồi tới keyframe số 5. Lúc này mặt trời lên cho nên toàn bộ khung cảnh nó bị tối do máy đo sáng, để cho nó đỡ bị cháy cho nên nhìn hình nó hơi tối. Mình sẽ tăng thêm một stop để nhìn cho nó sáng hơn. Tăng một stop, nhìn nó sẽ hợp lý hơn. Cả frame số 7 cũng tăng thêm một stop đi, cho toàn bộ khung cảnh nó sáng hơn. Mặt trời thì đương nhiên là cháy rồi, còn white balance thì mình sẽ tăng lên một chút, nhìn cho nó ấm áp hơn. Hiện tại nhìn có vẻ hơi lạnh. Ok, tương tự với keyframe số 8 cũng vậy. Số 9.
Số 9 cũng cho tăng qua ba lăng lên một chút, nhìn cho nó ấm hơn. Tại lúc này là mặt trời đã lên rồi mà, lên cao rồi. Và keyframe cuối cùng để chuyển cảnh cũng tương tự như keyframe số 9, tại hai cái nó ở sát nhau mà. Mình sẽ apply cái số 9 cho số 10. Sync check on. Ok. Tắt cái bao cháy đi. Ok. Tăng thêm một stop đi cho nó sáng hẳn lên, cho nó sáng, nó sẽ hợp lý hơn. Ok, tăng thêm một stop cho keyframe số 9. Cả số 10 cũng y chang. Tăng thêm một stop. Ok. Ok, vậy là mình đã hiệu chỉnh xong cho 10 keyframe. Bước tiếp theo mình sẽ select on, nhấn chuột phải và chọn metadata, save. Nghĩa là lưu cái thông số này cho từng keyframe. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ qua EVA Timelapse và nhấn reload. EVA Timelapse sẽ load các FAXMP. Và đó các bạn thấy hồi nãy có những keyframe ở khúc cuối mình tăng thêm một stop á. Để qua bên đây nó đã sáng lên rồi này, nó tăng đồ thị nó cũng tăng lên, nhảy lên rồi này. Đó, nó đã được hiệu chỉnh. Tiếp theo mình sẽ nhấn auto transition. Máy đang tính cái bước chuyển đó. Tiếp theo là save. Tiếp theo, rất tuần tự, mình sẽ nhấn Visual Preview. Đó, bây giờ EVA Timelapse sẽ apply cái transition, cái bước chuyển đó, cho tất cả các frame trong chuỗi timelapse của mình. Các bạn chờ nó load lên này. Mình sẽ tua nhanh khúc này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ play thử nha. Đó, bây giờ Dynamic Range đã tốt hơn rất nhiều rồi. Cái chi tiết đã tốt hơn nhưng mà cái độ nhấp nháy nó vẫn còn. Đó. Độ nhấp nháy nó vẫn còn, chớp á. Chúng ta sẽ bắt đầu công đoạn hoàn thiện ramping để cho bước chuyển nó được mượt mà hơn. Dynamic Range thì ok rồi. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển qua phần Visual Deflicker. Các bạn click vào. Ở bên dưới có thanh Smoothing. Mình sẽ kéo thử nha. Kéo càng nhiều sang bên phải thì độ chuyển nó sẽ càng mượt mà hơn. Các bạn để ý phần đồ thị bên trái nha. Khi mình kéo này, mình kéo lên tới khoảng tầm 10. Thêm một chút đi. Thêm nữa, tới khoảng 20 đi. Mình nghĩ 20 là hợp lý. 20. Và nhấn Apply. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn Save. Ok. Rồi các bạn để ý phần đồ thị bên trái nha. Nhìn về đồ thị bên trái, cái đường màu xanh đã hiện ra rõ hơn. Bây giờ đường màu hồng đó, nó sẽ tạo ra những cái đường màu hồng mới và nó sẽ bám sát theo cái đường màu xanh. Tức là EVA Timelapse sẽ uốn nắn cho các độ chuyển giữa các frame nó sẽ mượt mà hơn. Đường màu hồng nó sẽ có xu hướng ôm sát lấy đường màu xanh. Cái hình đó, nó sẽ giống với hình màu xanh hơn. Đó, đây là cái công đoạn mình uốn nắn để chỉnh cho độ chuyển nó được mượt mà đó. Ok, xong, mình sẽ play thử nha. Ok, play. Đó, các bạn thấy bây giờ cái độ chuyển nó đã mượt mà hơn rất nhiều rồi. Cũng còn một chút chớp giật nhẹ thôi, nhưng mà mình sẽ tiếp tục công đoạn Visual Deflicker để làm cho những phần chớp giật nó hết hoàn toàn. Đó, mặt trời lên rồi, đó, độ chuyển có thể nói là 90% đã đạt yêu cầu rồi. Tiếp theo mình sẽ Visual Deflicker. Okay, tiếp tục ramping lần thứ hai. Hồi nãy các bạn thấy ở giá trị 20 đó, bây giờ tự động nó xuống 13 rồi. Mình sẽ nhấn Refine. Ok. Nó sẽ chạy thêm một lần nữa. Rồi save. Nó sẽ chạy thêm một lần nữa. Đó, thì bây giờ các bạn thấy những cái đường màu hồng mới tạo ra này, nó gần như nó hoàn toàn nằm trong cái đường màu xanh rồi. Đó, tạo ra từng frame một, từng frame mới tạo ra đó, nó sẽ nằm hoàn toàn trong đường màu xanh. Mình sẽ tua nhanh khúc này. Đó, bây giờ đường màu hồng gần như nó giống như đường màu xanh rồi. Đó, rồi chúng ta sẽ tiếp tục play thử. Ok. Cái độ mượt chắc đã đạt đến khoảng 95% rồi. Rất ít bị chớp giật. Thì mình sẽ tiếp tục lặp lại chu trình Visual Deflicker nữa. Mình sẽ tiếp tục cái công đoạn Visual Deflicker cho tới khi nào mà không còn chớp giật thì thôi. Tiếp tục.
Mình sẽ nhấn tiếp tục vào refine. Đó, hiện tại nó đã giảm xuống dưới 10 rồi. Tiếp tục refine. Các bạn sẽ refine cho tới khi nào nó về 0 nha. Là về tới mức mà không còn gì mà để mướt hơn được nữa đó. Thì chúng ta sẽ kết thúc. Bây giờ toàn bộ 100% đường màu hồng đã giống bằng đường màu xanh rồi. Vậy là công đoạn ramping đã kết thúc. Kết quả thực sự là hoàn hảo. Mọi thứ đều rất là mượt mà. Chúng ta đã nhấn save rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển về lại Lightroom để xuất file. Chúng ta sort theo full sequence. Đây là toàn bộ các frame của chuỗi timelapse 572 frame. Chúng ta sẽ select on, chọn tất cả các frame nha. Chúng ta nhấn chuột phải vào bất cứ frame nào. Và chúng ta chọn metadata, read. Read là đọc những cái file XMP mới được lưu từ bên LR Timelapse qua đây. Read. Lightroom sẽ load những cái file XMP mới cho tất cả các file RAW này. File XMP là file lưu thông tin mà chúng ta hiệu chỉnh trên file RAW, nó sẽ được lưu vào file XMP. Thì XMP sẽ là cái file trung gian giữa LR Timelapse với lại Lightroom. Ok, bây giờ thì tất cả các frame đều đã được hiệu chỉnh. Chúng ta sẽ qua phần là export để xuất file. Đó. Put in subfolder, tức là sẽ tạo ra một folder con trong cái folder ban đầu. Và chất lượng thường mình để 92. Mình nghĩ 92 là ok. Bạn nào muốn 100 thì cứ để lên 100 cũng được. Ok. Đó, vậy là máy đã hì hục tạo ra 572 file JPEG từ cái chuỗi timelapse bằng file RAW ban đầu. Chúng ta sẽ quay lại LR Timelapse và vào file render video. Đưa đường dẫn tới folder chứa toàn bộ file JPEG vừa được xuất ra. Đây, 572 frame. Nhấn OK. Để codec là mặc định. Chúng ta có thể chọn cái kích thước file xuất ra là Full HD 4K. Mình thì mình cứ để Full HD cho nó đúng tiêu chuẩn. Ok, chất lượng là high quality, sharpen cho nó nét hơn. Các bạn có thể dùng thêm motion blur đối với những cảnh như mây hay là nước hoặc là biển để cho nước nó mịn hơn. Cái đó là tùy các bạn. Và nhấn render video. Đó, chúng ta đã xong được 99% công đoạn xử lý hậu kỳ rồi. Bây giờ chờ xuất file ra thôi. Đây, file đã được xuất ra, thành quả của chúng ta. Ok, mọi thứ đều rất là hoàn hảo, đủ chuyển mượt mà, dynamic range ok. Một shot bình minh trọn vẹn từ đêm sang ngày. Ok, mình sẽ nói nhanh về hậu kỳ timelapse hoàng hôn. Nó cũng tương tự như bình minh thôi. Chúng ta sẽ tạo các keyframe ở những vị trí chủ chốt quan trọng lúc các bước chuyển ở những cột mốc. Ok, và chúng ta sẽ drag to Lightroom, import và sort theo keyframe. Chọn qua tab develop và chỉnh cho keyframe đầu tiên, những thông số rất cơ bản thôi, và apply cho những keyframe còn lại. Chúng ta sẽ tiếp tục hiệu chỉnh cho từng keyframe làm sao cho thấy vừa mắt nhất. Ok, export save meta. Chúng ta sẽ quay lại LR Timelapse và reload. Rồi auto transition, save và tuần tự visual preview. Máy sẽ load. Hiện tại thì đang bị chớp giật rất là nhiều. Chúng ta sẽ làm visual deflicker, thông số là 20, apply, rồi nhấn save và chờ đợi. Ok, đã đỡ nhấp nháy hơn rồi đó. Tiếp tục refine, save. Nó càng ngày càng mượt hơn. Và refine cho tới khi nào về số 0 thì thôi. Lúc đó là cực kỳ mượt rồi. Ok, bây giờ đã rất là mượt rồi. Độ chuyển mượt mà, không còn bị chớp giật nữa. Chúng ta sẽ quay lại Lightroom và sort theo full sequence. Và chúng ta sẽ read metadata. Sau đó export. Chúng ta sẽ xuất ra chuỗi hình JPEG để xuất thành file video. Ok. Export xong chúng ta sẽ quay lại LR Timelapse và vào render video. Rồi xuất file. Ra thành phẩm. Xong. Thủ thuật zoom và pen. Mình sẽ nói về cách tạo zoom và pen. Đây là câu hỏi cũng rất nhiều người hỏi mình chỉ sau câu chụp timelapse có hại máy hay không thôi. Ok, thì đơn giản như thế này. Khung dựng của chúng ta đang là Full HD
Đây, Full HD. Trong khi cái video gốc chúng ta import vào á, nó tới 4K cơ. Cho nên chắc chắn là cái video gốc nó sẽ đang lớn hơn khung dựng rất là nhiều. Đây. Cho nên chúng ta có thể dựa vào đó mà tạo những cú zoom. Ở đây mình sẽ tạo một keyframe. Ok. Mình sẽ tạo một cú zoom out. Giảm đi xuống. Các bạn nhớ là giảm trong phạm vi của khung dựng thôi nha. Nhỏ hơn là không được, nó là bị thiếu. Ok, tầm này đi. Mình sẽ có một cú zoom out. Ok. Còn zoom in thì ngược lại. Thế này mình kéo đây, tăng kích thước của cái video gốc lên, không được quá 100% nha. Đây. Đó. Đây là zoom in. Vậy là chúng ta sẽ có zoom out, zoom in. Ok. Còn với pen thì cũng tương tự như vậy. Mình sẽ tạo cho một keyframe là position ở đây, cho nó nhỏ lại một chút để thấy được mặt nước sẽ đẹp hơn. Đây, chỉnh vị trí lại cho nó có mặt nước đi. Ok. Mình sẽ làm một cú pen từ bên trái sang bên phải. Rồi, di chuyển thêm một chút. Mình sẽ kéo sang bên phải. Và thế là mình sẽ có một cú pen từ trái sang phải. Rất đơn giản phải không nào? Vậy là mình đã hướng dẫn xong toàn bộ quy trình chụp và xử lý hậu kỳ timelapse bình minh và hoàng hôn. Các bạn thấy timelapse có tuyệt vời không? Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi nào, cứ để lại bên dưới. Mình sẽ đọc tất cả các comment. Và bây giờ thì xách ba lô lên và đi chụp thôi.